để vợ mình có thể sinh con ở quê nhà. Người đàn ông này lại âm thầm bàn bạc với bác sĩ để lừa vợ. Mẹ vợ anh chắc chỉ đến thăm thôi, đúng không? Tôi đâu biết được. Bà ấy trước giờ chẳng nói gì về việc đến đây. Tôi cũng mới biết thôi. Đột nhiên ghé qua, ai mà biết định làm gì. Tôi nhắc anh nhé. Đừng để mẹ vợ anh dẫn vợ anh đi đây. Anh phải tìm mọi cách giữ cô ấy lại đây sinh con. Yên tâm đi, bác sĩ sản khoa ở trạm y tế là bạn tôi. Tôi đã dặn anh ta từ trước rồi. Sẽ nói với Phù Nhạc Di rằng cô ấy cần nằm nghỉ, không được đi xa. Cô ấy đang mang thai đầu lòng, cả nhà ai cũng lo lắng lắm. Không nghe tôi, chẳng lẽ lại không nghe bác sĩ sao? Cũng đúng. Nếu họ chỉ đến thăm thì tốt. Anh cứ tiếp đãi họ chu đáo. Chăm sóc vợ anh thật tốt. Để họ yên tâm. Chắc chắn rồi. Nhưng mẹ cũng phải dặn mấy người trong nhà. Nhất là chị dâu tôi. Phù Nhạc Di được uống canh gà. Chị ấy mà không vui thì phiền lắm. Bảo chị ấy kiềm chế chút. Đừng để mẹ vợ tôi nhận ra. Yên tâm, tôi biết cách xử lý. Sau đó, hai người một trước một sau ra phòng trước ăn cơm. Phan Hồng nhiệt tình trò chuyện với Phù Hoài Nghi. Hỏi anh ta sao đột nhiên ghé qua. Phù Hoài Nghi bảo là đi cùng bác cả. Bác cả một mình không dám đi xa. May sao anh ta đang nghỉ phép, nên cùng đến đây. Lời anh ta nói cũng giống Trương Phương Phương. Họ mới yên lòng. Trong nhà, đợi đôi mẹ con kia đi xa. Trương Phương Phương mới thì thầm với Phù Nhạc Di. Chúng tôi đến đón con về. Hả? Phù Nhạc Di ngạc nhiên nhìn mẹ. Vừa nay có Phan Hồng và mẹ chồng ở đây. Mẹ không tiện nói. Mới đến mà đã nói đưa con đi. Người ta chắc sẽ nghĩ ngợi. Hồi ở Nam Thành trời lạnh dần. Bọn mẹ định về nhà. Phan Hồng bảo về thì đến bệnh viện kiểm tra trước. Nghe ý kiến bác sĩ xem sao. Xem đi đường thế nào cho ổn. Mẹ thấy cũng hợp lý. Nên cùng đi kiểm tra. Ai ngờ sau khi kiểm tra, bác sĩ bảo thai này của con không ổn lắm. Có dấu hiệu nguy hiểm. Bảo con nằm nghỉ một tuần rồi quay lại kiểm tra. Nếu mẹ không đến, vài ngày nữa con cũng định về. Trương Phương Phương khẽ nhíu mày. Nếu đúng thế thật, thì là mình nghĩ nhiều quá. Đổ oan cho người ta rồi. Coi mình chẳng ra gì. Vậy mai đi kiểm tra lại nhé. Hả? Mai sao gấp vậy? Chứ sao? Hoài Nghi có ít ngày nghỉ. Không thể để cậu ấy trễ việc được. Nhưng người ta bảo con nằm nghỉ một tuần mới kiểm tra lại. Còn 2 ngày nữa mới đủ một tuần, giờ đi sợ bị nói vài câu. Bác sĩ ở đây thái độ không tốt đâu. Con ngốc à, sao không đổi bệnh viện khác? À, đúng nhỉ. Mẹ vẫn thông minh hơn. Mang thai bà nằm ngốc nghếch. Mẹ thấy con ngốc thật rồi. Thôi thôi, con nghỉ ngơi đi. Mẹ đói lắm rồi. Mẹ đi ăn đây, con nhé. Vậy mẹ đi ăn nhanh đi. Bà ra ăn cơm. Nhưng mọi người đã ăn xong cả. Đồ ăn cũng gần hết rồi. Trương Phương Phương và Phù Hoài Nghi đến bất ngờ. Chẳng ai nấu phần cho họ. Chẳng mấy chốc, bà Vương bưng ra một bát mì. Chị xui, hôm nay chị chịu khó lót dạ nhé. Mai tôi bảo Phan Hồng đi mua 2 cân thịt về. Thế này là tốt lắm rồi. Chị xui đừng bận rộn nữa. Tôi tự làm được. Vậy tôi đi dọn một phòng cho chị. Đừng dọn cho tôi. Dọn một phòng cho cháu lớn của tôi nhé. Tôi với cô út chịu khó một chút. Sắc mặt bà Vương hơi cứng lại. Nhưng vẫn cười nói. Được rồi, tối nay để Phan Hồng và Tiểu Phù chịu khó chút. Nhà họ Phan mới xây nhà. Phòng ốc cũng khá nhiều, nhưng người trong nhà cũng đông. Cha của Phan Hồng mất sớm. Giờ bà Vương là người đứng đầu nhà. Còn một anh trai đã lập gia đình. Chị dâu hiện cũng đang mang thai. Dưới còn 2 em gái chưa lấy chồng. Phù Hoài Nghi suốt buổi chẳng nói nhiều. Trông lạnh lùng đến đáng sợ. Nhìn cái giường nhỏ xíu. Mày nhíu chặt thành hình chữ xuyên. Ngủ kiểu gì đây? Tôi chẳng muốn chen với Phan Hồng. Bà Vương, lấy giúp tôi vài cái ghế nhé. Hả? Lấy ghế làm gì? Giường này chen không nổi. Tôi ngủ ghế vậy. Sao được, anh ngủ giường đi.
Lát tôi bảo anh dậy anh ngủ ghế. Thế này không hay lắm. Này, yên tâm, chẳng sao đâu. Ngày xưa nhà tôi nghèo, chẳng có chỗ ngủ. Anh ấy chay cỏ ngủ dưới sàn mấy năm liền. Bà Vương vừa đi khỏi, Phu Hoài Nghi lập tức khóa cửa lại. Bà Vương ra ngoài rồi kéo Phan Hồng sang một bên. Cậu em vợ của anh làm gì vậy? À, cậu ấy làm trong quân đội. Là lính. Dù cũng làm trong quân đội, nhưng không hẳn là kiểu lính mẹ nghĩ đâu. Cậu ấy tốt nghiệp trường quân sự chính quy. Vào là có quân hàm luôn. Ồ, bà Vương chẳng hiểu mấy chuyện này. Nghe đến trường quân sự chính quy, rồi quân hàm gì đó, bà bị dọa cho ngẩn người. Tưởng cậu ta làm quan to lắm. Tôi nhớ nhà Phù Nhạc Di toàn người làm quan. Ông nội cậu ấy nghỉ hưu từ quân đội. Bố cậu ấy trước đây cũng vậy. Cả anh trai cậu ấy mất sớm, trước đây cũng ở trong quân đội. Trời ơi, cả nhà đều làm quan à? Cậu ấy là con của chú hai nhà Phù Nhạc Di đúng không? Chú hai họ đời trước chỉ có 2 anh em. Nhà cậu ấy có mấy đứa con? 2 đứa, cậu ấy 1. Còn 1 em gái. Con nhỏ, đang đi học. Nhưng vậy thì nhà họ chỉ còn cậu ấy là con trai duy nhất. Sau khi anh trai cô út qua đời, cả đại gia đình họ chỉ còn Phu Hoài Nghi là con trai. À đúng rồi, nhà cô út có 3 cậu con trai. Nhưng con trai cô út nhiều cũng chẳng ích gì. Đó là gốc của nhà người ta. Liên quan gì đến họ đâu. Cũng đúng. Vậy thì ghê gớm thật. Sau này không biết cậu ấy sẽ thừa kế gia sản lớn thế nào. Mẹ nghĩ sai rồi. Cậu ấy chẳng có gia sản gì nhiều. Không bằng nhà ông ngoại tôi đâu. Nhà cậu ấy chỉ có mỗi cậu ấy là con trai. Chẳng lẽ gia sản không để lại cho cậu ấy? Để làm gì chứ? Người thành phố nghĩ khác chúng ta. Dù ông ngoại tôi có thương cậu cháu này, cũng không thể lấy tiền của mình cho cậu ấy được. Cùng lắm Tết đến tặng cậu ấy cái phong bì to hơn chút. Mai sau này, gia sản ông ngoại tôi sẽ là của nhà họ Phan chúng ta. Miễn là con tôi có bản lĩnh. Vài lời ngọt ngào là dụ được con bé ngốc đó. Con cũng biết cách làm việc đấy chứ. Mẹ không biết cô út bảo với tôi là con đối xử tốt với cô ấy. Như mẹ ruột vậy. Mẹ vợ tôi còn hay quản cô ấy. Mẹ thì cứ chiều theo. Chắc chắn rồi. Mẹ chăm sóc cô ấy như người hầu vậy. Cô ấy sao không thấy mẹ tốt được? À đúng rồi, dù nhà chú hai họ Phù không giàu bằng ông ngoại con, nhưng tôi thấy cậu trai đó cũng rất tốt. Cậu ấy kết hôn chưa? Chưa, sao vậy? 2 em gái con chưa lấy chồng mà. Con xem nếu gả em con cho cậu ấy thì sao? Chuyện này không ổn đâu. Em lớn nhà con cũng hơn 20 rồi. Mẹ đang định tìm nhà chồng cho nó đây. Thế thì tốt quá. Đây chẳng phải nhà chồng sẵn có sao? Phan Hồng khóe miệng giật giật. Nhớ đến khuôn mặt Phù Hoài Nghi khiến anh ta êm ngại. Anh ta cảm thấy chuyện này khó mà thành. Tôi thấy người ta chưa chắc đã để ý đến em lớn nhà mình. Sao lại nói vậy? Phù Nhạc Di còn chọn được anh. Sao cậu em vợ anh lại không ưng em lớn nhà anh chứ? Làm sao giống nhau được? Phu Nhạc Di cưới tôi làm rể ở rể. Tôi lên nhà họ làm rể mà chẳng thoải mái gì. Còn em lớn nếu được gả qua đó, thì là đi làm bà quan để hưởng phúc. Thế à, ai bảo làm dâu là được hưởng phúc đâu. Con xem mẹ gả vào nhà họ Phan cũ của con có sung sướng gì không? Sao giống nhau được? Có gì khác đâu. Em lớn nhà con lên nhà họ làm dâu, chẳng nhẹ nhàng hơn con đâu mà. Không phải chứ? Sao không phải? Con còn chẳng sinh được. Em lớn còn có thể sinh con cho nhà họ. Nó hơn con đấy. Con nghĩ cách đi. Cho cậu em vợ với em lớn nhà mình gặp nhau nhiều chút. Nếu 2 đứa ưng nhau thì tốt nhất. Không thành, mẹ cũng có cách giúp chúng nó nên duyên. Thế là xong. Bà Vương vui vẻ đi tìm con gái mình. Phan Hồng thì nghĩ mẹ mình đang mơ mộng hão huyền. Cậu em vợ từ đầu đã chẳng ưa gì anh ta. Điều này anh ta rõ hơn ai hết. Phan Hồng bước về phía phòng ngủ. Đi được nửa đường mới nhớ ra tối nay mẹ vợ ngủ ở đó.
Anh ta đành phải ngủ chung với cậu em vợ. Phù Hoài Nghi chẳng ưa anh ta. Anh ta cũng chẳng thích Phù Hoài Nghi. Nghĩ đến phải ngủ cùng cậu ta, thấy khó chịu vô cùng. Nhưng khi đến đẩy cửa, mới phát hiện cửa đã bị khóa trái. Hoài Nghi, Hoài Nghi. Trong phòng chẳng ai đáp. Phan Hồng nghe thấy tiếng ngáy đều đều bên trong. Thì ra cậu ta đã khóa cửa lại. Thế tối nay tôi biết làm sao? Chẳng lẽ phải ngủ ở phòng ăn? Phan Hồng mặt tối sầm đi tìm mẹ. Lúc này bà Vương đang ở phòng hai em gái, đang nói với em lớn Phan Tiểu Hoa về chuyện của Phù Hoài Nghi. Tiểu Hoa, con nhớ nhé. Người ta nhiều nhất chỉ ở đây 2 ngày thôi. Nhanh chóng để lại ấn tượng tốt đi. Đợi chị hai con sinh xong, mẹ sẽ sắp xếp cho con lên Nam Thành làm việc, sống ở nhà anh hai và chị hai. Lúc đó gặp nhau thường xuyên, cơ hội của con sẽ đến. Phan Tiểu Hoa em thẹn gật đầu. Nếu con có bản lĩnh, trong 2 ngày giữ chân cậu ấy, sau này mẹ sẽ cho con một bộ sính lễ thật tốt. Gì cơ? 2 ngày? Điên rồi à mẹ? Con đi nhanh đi. Anh hai gọi con kìa. Làm gì vậy? Khuya thế này anh tìm mẹ làm gì? Thằng nhóc đó khóa trái cửa rồi. Ngáy khò khò bên trong. Tối nay tôi biết làm sao. Ôi trời, người ta đi đường cả ngày. Mệt chút cũng bình thường thôi mà. Nó đã khóa cửa rồi. Thì con ngủ phòng ăn đi. Ghép vài cái ghế lại. Chịu khó một đêm. Sao được chứ? Ngủ kiểu gì nổi? Sao không được? Ngày xưa con ngủ đống rơm còn chẳng kêu ca gì. Hồi đó nhà nghèo mà. Sao cũng được. Giờ con quen ngủ giường em rồi.